từ Đức và Nhật Bản, cặp loa Elite model là 512 và Amplin Marang model là BM19, là cặp đôi màu vàng và loa thì màu gỗ rất là đẹp. Và cái giá cũng cực kỳ hợp lý luôn. Amplin 7 triệu và đôi loa là 19 triệu 8. Đầu tiên mình sẽ nói về Amplin. Đây là cái con Amplin mà dòng 2 số của Marang, nên tất nhiên nó sẽ hay hơn những cái dòng 4 số rồi. Con BM19 là dòng bắt đầu của dòng 2 số, sau đó lên BM17, BM15, BM16, BM14, 13, 11. Thì cái con 19 này giá rất là vừa chơi, công suất cũng rất là khỏe. Đối với loa 4 ohm thì ra được là mỗi kênh là 100W, hai kênh là 200. Đối với loa 8 ohm thì ra được mỗi kênh 60, hai kênh 120. Loa 6 ohm thì nó sẽ ra được mỗi kênh 80, hai kênh 160 nha. Các chức năng bass, treble đầy đủ hết. Cái size của nó chiều ngang cũng khoảng 46 chứ không phải là nhỏ đâu nha. Nó dày thì nó không phải là quá dày, nó chỉ vừa thôi. Nhưng mà chiều ngang rất là ấn tượng. Nút nguồn nằm chính giữa, bass, mid, bass, treble, ba lăng ở bên tay phải. Nút volume đây, nút chuyển cộng đây. Máy được lắp ráp tại Nhật Bản. Thì cái dòng này nó sử dụng cái công nghệ xử lý âm thanh là HDAM, rất là lừng danh của Marang. Và cái công nghệ này thì hiện nay hãng cũng còn sử dụng trong những cái đời cao nha. Đây, cọc gắn loa là cọc chúng ta cũng có thể gắn bắp chuối bằng mỏ chim. Con này có cả ngõ và rè ao, made in Japan nha. Điện 100V. Hôm nay cặp loa mình ghép sẽ là Elite model 512, một model rất là hiếm. Càng hiếm hơn nữa khi cặp này là màu gỗ. Tại vì những model này thì 10 cặp thì hết là 7 cặp màu đen rồi, màu gỗ thì khoảng 3 cặp thôi, rất là ít nha. Cặp này thì sở hữu bass lớn hơn so với những cái dòng như 243 hoặc là 247 nhiều. Bass của nó lên đến 18. Và đặc biệt linh hồn của đôi loa chính là cái dòng treble màn này. Treble màn này rất là chi tiết, ngọt ngào. Treble này là gọi là treble Z. Cái tên này hãng đặt riêng cho cái dòng treble màn của Elite. Có đế kèm theo luôn nha. Tính luôn cả đế thì nó cao khoảng 95. Chiều ngang thì không tính đế thì 21, chiều sâu khoảng là 28 đến 30. Mỗi loa nó nặng gần 20kg nha. Dòng này có chơi biên quay được và mình thì đang chơi theo cách bình thường, made in Germany nha. Trợ kháng 4 ohm. Như vậy thì trợ kháng 4 ohm nó ghép với Amplin này sẽ ra được là một cây là 100W, rất là vừa tầm luôn. Công suất này nó cũng gây là 100 cho đến tối đa là 150 này. Số seri liền kề luôn nha. Số seri là một cái là 08, bên kia như là 09 nha. Xin lỗi, một cái 83, một cái 81. Đây, số seri đây. Bên kia là 83, bên này là 83, bên kia là 82. Coi lại bên kia là 82. Cầu nối bi quay thì nó không còn, nhưng mà mình có thế bằng cái dây loa. Nói qua lỗ thông hơi ở phía sau. Rất là dễ bố trí tại vì cái đế này nó nhô ra nên chúng ta để sát tường được. Hai loa đều rất là đẹp, màng là không có cấm mốt gì hết, e căng là còn đầy đủ luôn. Cái logo nằm ở dưới, còn cái e căng thì nó chỉ đẩy cho phần trên thôi. Đây là cái e căng, nó đẩy như thế này. Rồi, giá đôi loa là 19 triệu 8, Amplin là 7 triệu. Hôm nay mình sẽ lấy cái đầu giải mã Win của Mỹ, model là Win Ultra. Mình phát nhạc từ USB phát qua nha. Bên mình có bán USB và ổ SSD chép sẵn nhạc chất lượng cao. Đây là ổ SSD bên mình, to khoảng bằng hai ngón tay thôi. Ổ SSD này 1000GB, 2,5 triệu. Thay thế hoàn hảo cho ổ cứng, tại vì ổ cứng thì độ bền nó chỉ bằng khoảng 1/5 USB hoặc SSD thôi, và ổ cứng thì nó đọc chậm hơn, nên bây giờ mình sử dụng USB và SSD hết rồi nha. USB 128GB thì 800.000, chứa được khoảng 2.000 bài nhạc Việt. Còn ổ SSD này thì 15.000 bài nhạc luôn trong đó nha. Giá 2,5 triệu.
ra mưa tuyết tà tơi, giọt lệ nào không hay chợt đông trên má. Giờ tim tôi đang băng thành đá, nghe xung quanh mình lệ tuyết vấp thành mưa. Người này đã quên tình xưa, tuyết rơi chiều mưa, khóc cho tình chúng ta vì bấy đông người xa. Chuyện tình nào xa xưa đưa đón trong ngày mưa. Nhìn dọc người lại qua đời sao băng giá, người nơi đây sao vô tình quá. Ôi vây quanh mình đời cứ mãi ngược xuôi, mà thương nhớ anh nào nguôi, vì cớ đâu mình mất nhau lòng đong. Từng hạt tuyết rơi đi khóc cho nơi đây em lẻ loi, giờ thì chắc bên anh nắng phương lên mắt môi nồng say. Anh nhớ ân tình không, nơi có em chờ trông, khi có nhau mình nói câu thương nhớ nhau một đời. Giờ thì xót thương tim vẫn vương khi đôi ta biệt ly, giờ người đã đi mình nhớ thương cho trái tim cuồng si. Anh có quay về chăng, em đứng đây chờ mãi cho thân xác em thành băng. Chuyện tình nào xa xưa đưa đón trong ngày mưa. Mình đời cứ mãi ngược xuôi, mà thương nhớ anh nào muốn, vì cớ đâu mình mất nhau lòng đong. Từng hạt tuyết rơi đi khóc cho nơi đây em lẻ loi, giờ thì chắc bên anh nắng phương lên mắt môi nồng say. Anh nhớ ân tình không, nơi có em chờ trông, khi có nhau mình nói câu thương nhớ nhau một đời. Giờ thì xót thương tim vẫn vương khi đôi ta biệt ly, giờ người đã đi để nhớ thương cho trái tim cùng si. Anh có quay về chăng, em đứng đây chờ mãi cho thân xác em thành băng. Từng hạt tuyết rơi đi khóc cho nơi đây em lẻ loi, giờ thì chắc bên anh nắng phương lên mắt môi nồng say. Anh nhớ ân tình không, nơi có em chờ trông, khi có nhau mình nói câu thương nhớ nhau một đời. Giờ thì xót thương tim vẫn vương khi đôi ta biệt ly, giờ người đã đi để nhớ thương cho trái tim cuồng si. Anh có quay về chăng, em đứng đây chờ mãi cho thân xác em thành băng. Mười năm tôi xa mãi trường yêu,
cho anh. Dù đời còn lắm mộng mơ, dù biết bao giờ tìm về người cũ hoa xưa. Giờ đây nghe nói em đang vui say, chiều hoa lệ thành đô, vòng tay ngà đua mờ, cung hoa đen sáng giờ. Yêu em bao giấc ngủ, quay cuồng tiếng hát đam mê. Hỏi em mai sương gió đường xa, vai ba lô nặng đầy, tay súng giữa đêm dài, miệt mài tranh đấu vì ai. Đừng để cho nhau một đời đau xót ngày mà nhớ đêm nào. Đường về nhà em có trăng em sáng soi lối vào, có đôi mình cùng chung bóng hình, chung tiếng hát ngắm em ngày xanh. Nhớ chia tay có hoa vương cuối chiều nắng hè. Đến bây giờ dù ai hay hồ, xin em nhớ tiếng xưa đợi chờ. Làm sao tôi nói hết trong trang thư tình yêu gửi về em. Mười năm dài chưa mỏi, đời trai con trôi nổi. Khi nghe lời khắc khoải, quê mình đau xót em mơ. Trời biển khu trăng sang triệt miên, nhưng tim tôi lạnh đầy. Ngồi viết trang thư này, gửi người em gái thành đô. Tôi vẫn chưa quên lời nguyện câu ước ngày xưa. Làm sao tôi nói hết trong trang tình yêu gửi về em. Mười năm dài chưa mỏi, đời trai con trôi nổi. Vì nghe lời khắc khoải, quê mình đau xót em ơi. Trời biển khu trăng sang triền miên, nhưng tim tôi lạnh đầy. Ngồi viết trang thư này, gửi người em gái thành đô. Tôi vẫn chưa quên lời nguyện câu ước ngày xưa. Gửi người em gái thành đô, tôi vẫn chưa quên.